Mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn là một trong những đề tài tốn nhiều giấy mực nhất của truyền thông Hoa ngữ. Từng một cặp đôi bước ra từ màn ảnh với cái kết ngọt ngào bằng một hôn lễ tinh khôi, họ từng khiến công chúng ngưỡng mộ bởi sự đẹp đôi và tương xứng trong sự nghiệp. Tuy nhiên, quyết định chia tay sau một thời gian ngắn gắn bó đã mở ra một chương hoàn toàn mới trong cuộc đời của cả hai. 5 năm trôi qua kể từ những cột mốc quan trọng trong biến cố hôn nhân, điều khiến khán giả chú ý không chỉ là sự nghiệp riêng biệt của từng người mà chính là hành trình họ cùng nhau chăm sóc và nuôi dưỡng con trai trùng. Khi cậu bé này một lớn khôn, cách cả hai đối diện với vai trò làm cha làm mẹ cũng trải qua nhiều thay đổi sâu sắc. Về phía Triệu Lệ Dĩnh, sự trưởng thành của con trai đồng thời đánh dấu bước chuyển mình rực rỡ trong sự nghiệp. Cô tập trung toàn bộ năng lượng vào công việc, liên tục thử sức với những vai diễn xuất nội tâm phức tạp và gặt hái được hàng loạt giải thưởng uy tín. Dù lịch trình bận rộn đến mấy, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn dành khoảng thời gian chất lượng bên con. Khán giả không còn thấy một nữ diễn viên ngập ngừng hay ngại ngùng trước truyền thông, mà là hình ảnh một người mẹ độc lập, tự chủ và tràn đầy bản lĩnh. Việc chứng kiến con lớn lên từng ngày chính là động lực lớn nhất giúp cô giữ vững sự bình thản trước mọi sóng gió của thị trường giải trí. Đối với Phùng Thiệu Phong, thời gian cũng mang lại cho anh sự trầm lặng và sâu sắc hơn. Anh lựa chọn một nhịp sống có phần kín tiếng, tập trung chọn lọc kịch bản kỹ lưỡng thay vì xuất hiện dày đặc. Trở thành một người cha có con đang ở độ tuổi phát triển nhận thức, anh dành nhiều thời gian hơn cho gia đình và sự nghiệp giảng dạy, hướng nội. Sự thay đổi của Phùng Thiệu Phong phản ánh rõ nét trách nhiệm và tình yêu thương của một người bố muốn tạo ra môi trường bình yên nhất cho con. Điều đặc biệt nhất trong mối quan hệ giữa hai người sau nhiều năm chính là sự văn minh và tôn trọng lẫn nhau. Không hề có những xung đột hay ồn ào trên báo chí. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chọn cách cùng chia sẻ trách nhiệm nuôi dạy con. Họ duy trì liên lạc ở mức độ vừa đủ để trao đổi về việc học tập, sức khỏe và sự phát triển của cậu bé. Sự trưởng thành của con trai chính là sợi dây liên kết tích cực, giúp cả hai gác lại những khác biệt quá khứ để hướng tới mục tiêu chung là sự hạnh phúc và toàn diện của con. Thời gian 5 năm là một chặng đường đủ dài để làm dịu đi những nuối tiếc và khẳng định lựa chọn của mỗi người. Khi con trai ngày càng khôn lớn, điều thay đổi rõ nhất không phải là khoảng cách giữa hai người, mà là sự trưởng thành trong tư duy và cách yêu thương. Cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều đã tìm thấy sự cân bằng trong cuộc sống riêng, đồng thời tạo ra một tựa lưng vững chắc cho con phát triển trong sự yêu thương đầy đủ của cả cha lẫn mẹ. Hành trình lớn lên của cậu con trai tưởng tưởng không chỉ đánh dấu sự chuyển biến trong tâm thế của từng cá nhân mà còn làm thay đổi sâu sắc cách truyền thông và công chúng nhìn nhận về họ. Khi đứa trẻ bước vào giai đoạn phát triển tư duy mạnh mẽ hơn, nhận thức rõ hơn về thế giới xung quanh, cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều chung một mong muốn là bảo vệ tuổi thơ của con khỏi những ánh nhìn hiếu kỳ và áp lực dư luận. Sự kín tiếng trước ống kính máy ảnh không còn là hành động né tránh, mà trở thành một chiến lược bảo vệ sự bình yên cho gia đình. Khán giả bắt gặp hình ảnh một Triệu Lệ Dĩnh gác lại ánh hào quang của một ngôi sao hạng A để tận tay đưa con đi chơi công viên, hay một Phùng Thiệu Phong kiên nhẫn nắm tay con dạo phố trong những khoảnh khắc đời thường nhất. Sự ưu tiên này cho thấy tình yêu thương con của họ không nằm ở những lời tuyên bố phô trương, mà hiện hữu qua từng hành động nhỏ mang tính cam kết dài lâu. Cùng với thời gian, mối quan hệ giữa hai nghệ sĩ cũng phát triển thành một tình bạn văn minh và trách nhiệm. Họ không còn bị trói buộc bởi những bất đồng trong quá khứ mà tìm thấy điểm chung duy nhất, nhưng quan trọng nhất là sự trưởng thành toàn diện của con trai. Việc duy trì sự tôn trọng lẫn nhau trước mặt con giúp đứa trẻ nhận thức được rằng dù bố mẹ không còn chung đường, tình thương và sự quan tâm dành cho mình vẫn luôn trọn vẹn và không bao giờ thay đổi. Thực tế này đưa đến một cái nhìn tích cực hơn về định nghĩa hạnh phúc sau đổ vỡ trong gia đình hiện đại. Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục chinh phục những đỉnh cao mới trong sự nghiệp nghệ thuật, khẳng định vị thế của một nữ cường nhân tự chủ. Phùng Thiệu Phong giữ cho mình sự phong độ, điềm tĩnh và phong thái của một người đàn ông dày dạn kinh nghiệm sống. Cả hai cùng minh chứng rằng sự chia tay không nhất thiết phải đi kèm với tổn thương kéo dài, mà có thể là khởi đầu cho một mối liên kết mới văn minh, nơi con trẻ vẫn được lớn lên trong môi trường ngập tràn sự ấm áp và tôn trọng. Song song với đó, cách định hình phương pháp giáo dục con của cả hai cũng bước sang một chương mới khi cậu bé bắt đầu hình thành cá tính riêng rõ nét. Ở độ tuổi này, trẻ em cần nhiều hơn sự đồng hành mang tính định hướng thay vì chỉ là sự chăm sóc sinh hoạt đơn thuần. Cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều nhận thức rõ vai trò không thể thay thế của người còn lại trong quá trình trưởng thành của con. Việc chủ động tạo điều kiện để con trai có trọn vẹn tình cảm của cả cha lẫn mẹ giúp cậu bé lớn lên tự tin, không cảm thấy thiếu hụt hay bị tổn thương bởi hoàn cảnh gia đình. Nhìn lại hành trình 5 năm qua, điều thay đổi lớn nhất không chỉ nằm ở những dấu mốc sự nghiệp hay vẻ ngoài của mỗi người, mà chính là sự an yên trong tâm trí họ. Bỏ lại sau lưng những đồn đoán, so sánh hay kỳ vọng từ công chúng, họ đã xây dựng được một trạng thái cân bằng vững chắc. Sự trưởng thành của cậu con trai nhỏ chính là tấm gương phản chiếu rõ nhất cho những nỗ lực kín đáo nhưng đầy trách nhiệm của cả hai. Hôn nhân có thể kết thúc, nhưng hành trình làm cha mẹ thì kéo dài suốt đời. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh rằng, khi tình yêu dành cho con đủ lớn, những khác biệt cá nhân đều có thể gác lại để nhường chỗ cho sự thấu hiểu, tôn trọng và một mục tiêu chung, mang lại cho con một tương lai bình an và tràn ngập tình yêu thương.
Thời gian trôi qua không chỉ chữa lành những ranh giới cũ mà còn mang lại tầm nhìn xa hơn cho cả hai trong việc xây dựng nền tảng tương lai cho con. Khi đứa trẻ lớn lên và dần tiếp xúc nhiều hơn với thế giới bên ngoài, áp lực từ cái bóng quá lớn của bố mẹ là điều khó tránh khỏi. Nhận thức rõ điều này, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều đồng lòng lựa chọn phương pháp giáo dục hướng con đến sự tự do phát triển cá tính, thay vì áp đặt những kỳ vọng hay hào quang của làng giải trí lên vai cậu bé. Họ thầm lặng chuẩn bị cho con một môi trường học tập lành mạnh, nơi cậu được đối xử như bao đứa trẻ bình thường khác, được khuyến khích khám phá đam mê riêng và tự do lớn lên theo cách tự nhiên nhất. Sự thống nhất trong định hướng này cho thấy một bước tiến lớn trong sự thấu hiểu giữa hai người. Họ không tranh giành ảnh hưởng hay cố gắng chứng tỏ mình là người cha người mẹ tốt hơn, mà thay vào đó là sự phối hợp nhịp nhàng, chia sẻ trách nhiệm tài chính lẫn tinh thần một cách minh bạch và tự nguyện. Nhìn lại cả một chặng đường đã qua, sự thay đổi lớn nhất chính là việc họ đã chuyển hóa một biến cố hôn nhân thành bài học về sự tử tế và lòng bao dung. Những trải nghiệm từ quá khứ trở thành chất liệu giúp họ sống sâu sắc hơn, chín chắn hơn cả trong cuộc sống cá nhân lẫn sự nghiệp. Khi nhìn thấy con trai ngày càng khôn lớn, ngoan ngoãn và tự tin, cả hai đều hiểu rằng mọi sự hy sinh và thiện chí mà họ dành cho nhau trong suốt nhiều năm qua là hoàn toàn xứng đáng. Đó không chỉ là câu chuyện của hai ngôi sao nổi tiếng sau khi đường ai nấy đi, mà còn là một thông điệp ý nghĩa về trách nhiệm gia đình. Dù thời gian có tiếp tục trôi qua và mang đến những thay đổi mới, nền tảng yêu thương và sự tôn trọng văn minh mà Triệu Lệ Dĩnh cùng Phùng Thiệu Phong đã kiên trì xây dựng sẽ mãi là điểm tựa vững chắc nhất cho chặng đường trưởng thành tương lai của con. Nhìn về tương lai dài hạn, sự trưởng thành của con trẻ cũng là chất xúc tác giúp bản thân mỗi người học cách chấp nhận và trân trọng hơn những bài học từ quá khứ. Không còn những tiếc nuối hay hoài niệm về một thời đã qua, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều đã định hình cho mình một tâm thế bình thản để đối diện với thực tại. Sự gắn kết của họ giờ đây mang màu sắc của một tình bạn tri kỷ đặc biệt, nơi cả hai cùng nhìn về một mục tiêu chung với sự tự hào và kiên định. Chính sự trưởng thành của con đã vô tình trở thành cầu nối giúp họ hoàn thiện bản thân từng ngày, biến những khoảng trầm trong cuộc đời thành điểm tựa cho sự bứt phá. Khi đứa trẻ lớn lên trong bầu không khí ấm áp, tràn ngập sự tôn trọng và tình yêu thương trọn vẹn từ cả hai phía, đó cũng là lúc công chúng nhận ra rằng thành công lớn nhất của một người trưởng thành không chỉ nằm ở những danh hiệu hay ánh hào quang sân khấu, mà chính là khả năng giữ cho tâm mình an yên và nuôi dưỡng một thế hệ tương lai vẹn toàn. Không chỉ dừng lại ở phạm vi một gia đình, câu chuyện của họ còn lan tỏa và tạo nên những phản ứng tích cực trong cộng đồng khán giả yêu mến cả hai. Sự trưởng thành của đứa trẻ và cách ứng xử văn minh của bố mẹ đã vô tình trở thành một tấm gương sáng về văn hóa ứng xử sau hôn nhân trong giới giải trí. Khán giả không còn thấy những cuộc bàn tán xôn xao hay soi mói thất vọng, mà thay vào đó là sự trân trọng dành cho những nỗ lực thầm lặng của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Mỗi giai đoạn lớn lên của con trai lại mở ra một trang mới trong hành trình hoàn thiện bản thân của từng người. Cùng với sự kiên định trong công việc và sự bao dung trong cuộc sống, họ tiếp tục khẳng định bản lĩnh của những người trưởng thành thực thụ. Cậu bé chính là minh chứng rõ nhất cho việc một môi trường ngập tràn yêu thương và sự thấu hiểu có thể được tạo nên từ chính những quyết định tử tế và trách nhiệm nhất của người làm cha làm mẹ. Sự trưởng thành của đứa trẻ qua năm tháng còn trở thành động lực thúc đẩy cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không ngừng làm mới bản thân trong sự nghiệp nghệ thuật. Khi con trai ngày càng nhận thức rõ hơn về thế giới xung quanh, việc trở thành một hình mẫu tích cực, đáng tự hào trong mắt con là điều mà cả hai luôn hướng tới. Những vai diễn có độ sâu, những tác phẩm giàu giá trị nhân văn mà họ lựa chọn trong giai đoạn này chính là món quà tinh thần ý nghĩa nhất mà họ muốn gửi gắm đến tương lai của đứa trẻ. Bên cạnh đó, cái nhìn cởi mở và văn minh từ công chúng cũng tạo nên một khoảng không gian dễ thở hơn cho gia đình họ. Khán giả dần thôi tìm kiếm những thị phi hay mâu thuẫn không tồn tại, mà chuyển sang dành sự tôn trọng cho cách sống điềm tĩnh và có trách nhiệm của hai ngôi sao. Điều này cho thấy sự thay đổi không chỉ đến từ bản thân những người trong cuộc mà còn từ chính môi trường xung quanh, nơi lòng tốt và sự chân thành được ghi nhận xứng đáng. Cuối cùng, khi nhìn lại chặng đường 5 năm đã qua, sự lớn lên từng ngày của cậu con trai nhỏ chính là minh chứng rõ nét nhất cho một cái kết trọn vẹn theo cách riêng. Không cần phải chung một mái nhà, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn có thể tạo nên một mái che bình yên cho con bằng tất cả sự trưởng thành, tình yêu thương và lòng tôn trọng dành cho nhau. Tương lai phía trước dù còn nhiều thay đổi, nhưng nền tảng vững chắc ấy sẽ mãi là hành trang quý giá đồng hành cùng cậu bé trên suốt con đường đời. Hành trình đồng hành cùng con của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng trở thành nguồn cảm hứng đặc biệt cho những ai đang tìm kiếm sự hòa hợp sau ly hôn. Họ chứng minh rằng sự chia tay không đồng nghĩa với sự đổ vỡ hoàn toàn, mà là việc tái thiết lập một mối quan hệ mới phù hợp hơn, nơi tinh thần trách nhiệm và tình yêu thương dành cho con cái được đặt lên hàng đầu. Thời gian trôi qua, đứa trẻ rồi sẽ trưởng thành, tự bước đi trên đôi chân của mình và xây dựng cuộc sống riêng. Nhưng nền tảng tình cảm vững chắc, sự tôn trọng và môi trường lớn lên an lành mà cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kiên trì vun đắp suốt những năm tháng qua sẽ luôn là điểm tựa tinh thần vô giá, nâng bước cậu con trai nhỏ trên mọi chặng đường tương lai.